Xu hướng của việc lựa chọn ô tô là thường các bạn sẽ chọn một chiếc sedan cho việc khởi đầu một chiếc ô tô. Nhưng khi các bạn chạy một thời gian rồi thì các bạn lại có xu hướng chuyển từ sedan lên xe gầm cao. Thì Khanh lấy một cái ví dụ là ngày hôm qua vào ngày 6 tây tháng 8 thì ở Hồ Chí Minh có một cái trận mưa rất là lớn và tất cả các xe đều bị ngập hết. Nhưng trong khi đó những chiếc xe gầm cao lại chạy rất là thoải mái. Thì đây là cái xu hướng của việc lựa chọn của khách hàng. Xu hướng xe gầm cao sẽ giúp cho các bạn đi không bị ổ gà nè. Xu hướng xe gầm cao sẽ giúp cho các bạn đi không bị ngập nước. Các bạn cua một cái chiếc xe nó sẽ thoải mái hơn, không lo về vướng lề. Bởi vì góc thoát, gọi là góc thoát của xe gầm cao nó rất là lớn. Thành ra các bạn sẽ không lo lắng về việc là cạ những cái phần mũi hoặc là những cái phần bên hông, những cái phần gầm trên xe. Thì Khanh xin phép chia sẻ lại, đây là cái chiếc Hyundai Kona mà hôm nay Khanh muốn cập nhật cho quý vị và các bạn về cái chương trình mua xe, cũng giống như thời gian nhận xe, cũng giống như chương trình khuyến mãi. Trước hết thì Khanh sẽ giới thiệu với các bạn những cái tính năng, những cái trang bị có trên chiếc xe này. Những anh chị chưa theo dõi, chưa tìm hiểu về chiếc Hyundai Kona thì chúng ta có thể xem tiếp. Những anh chị đã theo dõi rồi, đã biết được những cái trang bị trên chiếc xe Hyundai Kona này rồi thì chúng ta sẽ xem tiếp cái phần cuối video, xem coi chi phí ra biển số như thế nào, rồi chương trình khuyến mãi, thời gian nhận xe như thế nào nha. Trước hết Khanh xin phép giới thiệu, đây là cái xe Hyundai Kona phiên bản 1.6 Turbo. Thì phiên bản 1.6 Turbo là cái chiếc xe có cái gọi là chiếc xe cao nhất trong các phân khúc của tất cả 3 phiên bản của Kona. Thì nó cao nhất, nó sẽ có những trang bị gọi là nhiều nhất. Đầu tiên là đã nói đến turbo, tức là cái động cơ của nó là 1.6 tăng áp. Thì công suất của nó 170 mấy mã lực, rất là lớn các bạn. Ngoài ra thì hộp số nó sử dụng là hộp số 7 cấp. Các bạn đi nó sẽ mượt hơn so với hộp số 6 cấp rất là nhiều. Và những cái trang bị an toàn thì những chiếc xe khác nó sẽ không có, những Kona khác không có, chứ không phải là những chiếc xe khác không có. Đầu tiên đó là cái cảm biến gốc, giúp cho các bạn cua một chiếc xe nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Bởi vì đây là những chiếc xe có cái mũi dài. Thì nếu mà các bạn là một người mới mua xe về thì chúng ta sẽ gặp rất là nhiều khó khăn trong việc là canh cái đầu xe. Dẫn đến là cảm biến gốc nó là một cái lựa chọn rất là tối ưu cho quý vị và các bạn. Khi các bạn cua một chiếc xe nó sẽ báo tít, khoảng cách nó sẽ báo luôn trong đồng hồ táp lô. Các bạn biết là khoảng nào nên và khoảng nào không nên cua, để tránh việc mà trầy xước hai bên hông xe. Về phần đèn thì Hyundai Kona phiên bản Turbo này trang bị là đèn LED, LED code và LED pha, giúp cho các bạn đi ban đêm nó sẽ sáng hơn rất là nhiều. Ngoài ra đối với công nghệ LED thì nó còn tiết kiệm được cái phần điện trên sử dụng xe. Về phần mâm, đây là chiếc mâm 18 inch, rất là thể thao. Còn trang bị được thêm cho các bạn là cái chiếc cảm biến áp suất lớp. Đây là cảm biến áp suất lớp có sẵn, giúp cho các bạn biết được là áp suất trong đây là bao nhiêu ký, chứ không, chúng ta không cần phải nhìn vào và chúng ta không cần phải là dỗ vào coi đi coi nó bao nhiêu áp suất trong đây. Tại vì đối với áp suất trong bánh xe các bạn không thể mà nhìn bằng mắt được đâu, chúng ta bắt buộc phải đo bằng đồng hồ. Về phần gương hậu, đối với Hyundai Kona thì được trang bị là gương hậu gập điện, chỉnh điện, tích hợp đèn báo rẽ. Và một cái hay nữa mà ở thị trường Việt Nam rất là thích, đó là chức năng sấy kính. Sấy kính tức là chúng ta chạy đường trời mưa á các bạn, thì cái phần kính này nó sẽ bị mờ đi, bị mù là do cái phần sương nó bám. Thì cái xe này nó có chức năng sấy kính, khi các bạn bật cái phần sấy kính sau thì tự động hai gương hậu này nó cũng được sấy luôn. Thì cái kiến của các bạn nó sẽ trong hơn, các bạn lái xe nó sẽ an toàn hơn. Về chức năng an toàn thì xe nó có thêm cho các bạn là cái cảnh báo điểm mù. Đây là hệ thống cảnh báo điểm mù, sẽ giúp cho các bạn phát hiện được những chiếc xe chạy song song với xe mình mà trong cái phần gương các bạn không quan sát được. Ngoài ra hệ thống cảnh báo điểm mù còn giúp cho các bạn biết được là khi các bạn lùi chiếc xe từ trong nhà ve ra thì cái chức năng đi kèm với cảnh báo điểm mù đó là cảnh báo cắt ngang, báo hiệu cho các bạn biết là có một người đi tới, mà trong khi đó là hai bức tường của nhà các bạn đã che mất mà các bạn không quan sát được. Về cái xe được trang bị nút bấm khởi động bằng start stop và có nút ra vào cửa ở ngay hai tay nắm bên trái và bên phải luôn. Các bạn đậu chiếc xe ở ngay mép lề thì chúng ta chỉ cần bấm nút này thôi để chúng ta ra vào và mở cửa.
Đối với xe turbo thì sẽ có cho các bạn là cái cửa sổ trời. Còn hai phiên bản còn lại thì sẽ không có cửa sổ trời. Đây là cái giá để hành lý. Khi mà các bạn bấm lóc cửa lại thì đối với cái xe Hyundai Kona nó sẽ tự động gập cái gương lại. Nhưng 4 cánh kiến cửa nó sẽ chưa chạy lên. Nếu mà các bạn mua xe tại chỗ Khanh, bên Khanh sẽ trang bị cho các bạn thêm chức năng là tự động lóc cửa lại. Các bạn nhìn thấy gương hậu gập lại thì 4 cánh kiến cửa này nó cũng tự động chạy lên luôn. Các bạn sẽ tiện hơn trong quá trình mình sử dụng một chiếc ô tô. Bởi vì khi mà các bạn bị quên hoặc là các bạn kéo kiến cửa chưa tới nè, nước mưa nó sẽ tràn vào. Hoặc các bạn nếu mà chưa kéo lên nó sẽ bị mất đồ. Đối với xe Kona thì hoặc là tất cả những cái xe nói chung mà các bạn đậu một chiếc xe ô tô dưới trời nắng buổi trưa thì nhiệt độ trong xe nó lên gần 60 độ. Thì trước khi lên xe, nếu mà các bạn suy nghĩ thế nào nếu chiếc xe của các bạn có trang bị thêm chức năng khởi động xe từ xa, thì các bạn mua xe tại chỗ Khanh, nếu các bạn thích chức năng này sẽ trang bị cho các bạn thêm chức năng khởi động xe từ xa, để các bạn vào trong xe, máy lạnh đã được bật rồi, chúng ta chỉ việc đạp thắng và kéo cần số chạy thôi. Đề nổ từ xa nha các bạn, rất là hay luôn. Đây là Khanh nghĩ là một cái chức năng rất là thiết yếu mà gần như là ai sử dụng ô tô cũng cần. Kế đến cái phần phía đuôi xe thì Hyundai Kona là phiên bản turbo, là phiên bản cao nhất, thành ra cái phần đèn đuôi thì nó sẽ được trang bị là công nghệ LED. Về tiêu hao nhiên liệu thì xe này nó sẽ có mức tiêu hao nhiên liệu là các bạn đi đường trường thì 5,5 lít, còn các bạn đi đường thành phố thì nó 9,2 lít. Nhưng thực tế của người dùng á thì các bạn sẽ lệch nhau khoảng nửa lít 100 cây, khoảng nửa lít đến 1 lít tùy theo chân ga của mỗi anh chị, gọi là tùy theo chân ga nha. Thì đối với cái mức tiêu hao nhiên liệu như vậy thì bạn là một người đi gia đình, một năm chạy khoảng 10.000 cây thì một tháng các bạn chi phí cho chiếc xe ô tô này tầm khoảng 3 triệu, gồm có chi phí bảo dưỡng, tiền xăng, tiền đậu xe, tiền bảo hiểm. Nếu bạn là một người sử dụng chiếc xe này đi khoảng 20.000 cho đến 30.000 cây, trong khoảng đó thì các bạn sẽ chi phí chiếc xe này khoảng tầm 4 triệu một tháng. Thì Khanh muốn chia sẻ vấn đề này để các bạn biết được hình dung là câu chuyện các bạn nuôi một chiếc ô tô, còn ví von là nuôi một người vợ hai thì tốn hết bao nhiêu tiền một tháng. Đối với Hyundai Kona, tất cả phiên bản đều trang bị thêm cho các bạn là cái chiếc camera rear và cảm biến rear. Cảm biến rear, đây là cảm biến rear. Một cái điểm đặc biệt của Hyundai từ i10 cho đến Santa Fe là camera rear sẽ xoay theo góc lái. Có nghĩa là khi các bạn đánh lái qua trái nó sẽ xoay cái camera rear qua trái, các bạn đánh lái qua phải nó sẽ xoay camera rear qua phải, giúp cho các bạn định hướng được cái phần đuôi xe và các bạn biết được là cái bánh xe của chúng ta khi mà tắt máy nó nằm ở vị trí nào, chứ không phải là đi tắt máy rồi nhìn cái bánh xe xéo, chúng ta phải vào trong xe chúng ta đề lại, rất là mất thời gian. Và đây là cái phần cốp xe của chiếc Hyundai Kona phiên bản turbo, và các phiên bản khác thì cốp xe nó cũng giống như vậy luôn các bạn. Chúng ta có thể để được tương đối nhiều đồ. Giới thiệu với các bạn, đây là cái phần ghế sau. Đối với Hyundai Kona thì được trang bị là ghế da. Ghế da thì khoảng cách người ngồi, nếu là Khanh cao 1m73, các bạn ngồi tương đối thoải mái, gọi là tương đối thoải mái. Có những cái hộc, những cái khoang để đồ, những cái hộc để nước, và có tay tựa. Có tay tựa để cho các bạn, tay tựa của hàng ghế sau giúp cho các bạn để những cái chai nước đây, để những chai nước khi các bạn đi đường dài. Rất là hay luôn các bạn nha. Đối với xe Hyundai Kona thì cái hàng ghế phía trước á, cái hàng ghế phía trước cho ghế phụ là cũng ghế da, nhưng mà nó là ghế chỉnh cơ cho ghế phụ nha, chỉ có một ghế điện cho ghế tài xế thôi. Đối với những anh chị có nhu cầu nâng lên 2 ghế điện, bên Khanh cũng có thể cung cấp được cho các bạn nâng lên 2 ghế điện của 2 hàng ghế trước. Nhưng mà Khanh chia sẻ một vấn đề là nâng ghế điện lên thì chi phí nó tương đối cao, thì Khanh nghĩ là cái này nó không cần thiết. Nhưng nếu bạn là một người thoải mái về vấn đề tài chính mà các bạn muốn có nhu cầu nâng ghế điện thì bên Khanh sẵn sàng hỗ trợ cho các bạn nếu các bạn có nhu cầu. Tại vì có những món mà Khanh giới thiệu thì Khanh cảm thấy cần thiết sẽ giới thiệu cho các bạn để lắp đặt thêm. Nhưng một cặp ghế điện thì Khanh nghĩ là cái giá trị nó cao thì nó sẽ không xứng đáng.
Bây giờ Khanh xin mời các bạn vào phía trong chiếc xe, chúng ta sẽ xem coi cái phần nội thất ở phía trong như thế nào nha. Giới thiệu với các bạn đây là cái phần nội thất ở phía trong, ở ngay phần ghế lái. Đầu tiên Khanh muốn giới thiệu với các bạn đây là chiếc gương hậu tự động chống chói trong xe, giúp cho các bạn lái chiếc xe không bị chói mắt khi các bạn đi ban đêm mà có ánh sáng rọi vào. Kế đến là chiếc màn hình trung tâm. Thì chiếc màn hình trung tâm này, đầu tiên hồi nãy Khanh nói với các bạn là camera gear nó sẽ xoay theo nút lái. Đây các bạn nhìn thấy không ạ? Đây, chúng ta xoay. Các bạn biết được là cái phần đuôi xe của mình nó sẽ đi vào vị trí nào và bánh xe phía trước nó có thẳng hay không thẳng. Rất là hay trong quá trình sử dụng xe luôn các bạn. Đối với xe thì sẽ có cho các bạn là Apple CarPlay, Android Auto. Đối với Apple CarPlay thì các bạn có thể là xài bản đồ Google Maps, xài YouTube thẳng trên màn hình này. Đối với bản đồ Google Maps thì các bạn sẽ ra lệnh bằng giọng nói dẫn đường đến Hyundai Long An. Đang điều hướng đến Hyundai Long An 3S. Các bạn thấy khi mà lái một chiếc ô tô thì mình chỉ việc là ra lệnh bằng giọng nói thôi. Mọi thứ diễn ra là do máy tính nó làm. Thì cái việc mà lái một chiếc ô tô nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Ngoài ra thì bản đồ Google Maps sẽ giúp cho các bạn biết được là cái đường mình đi có kẹt xe hay không kẹt xe bằng những hiển thị màu sắc. Biết được luôn nha các bạn, không cần phải gọi điện hỏi là chỗ đó có kẹt hay không đâu. Rồi thêm một cái nữa là các bạn sẽ biết được là thời gian đến, thời gian đi của mình một cách chính xác hoàn toàn. Có 3 thằng bé nọ. Ngoài ra cái bản đồ trên chiếc xe có sẵn cho các bạn là bản đồ có cảnh báo tốc độ. Các bạn còn biết được là đường của mình đi, tốc độ bao nhiêu km cho phép chạy để các bạn không bị quên nếu mà các bạn đang đi đường trường. Tức là chúng ta sẽ có hai cái bản đồ để sử dụng. Về phần điều hòa tự động thì xe được trang bị điều hòa tự động nha. Đây là điều hòa tự động, các bạn muốn đặt bao nhiêu độ thì tự động đủ nhiệt độ sẽ ngắt ra. Các bạn còn được trang bị thêm một chiếc sạc không dây chuẩn QI. Một chiếc sạc không dây chuẩn QI, các bạn chỉ việc là bỏ cái điện thoại mình vào trong cái khoang này thôi. Đây chuẩn QI. Đây các bạn nhìn thấy không ạ? Chuẩn QI. Bỏ vào thôi thì nó sẽ tự động sạc cho các bạn. Còn về chế độ lái thì xe sẽ có cho các bạn là 3 chế độ lái. Khi các bạn bấm vào chữ Drive Mode nè, các bạn còn được hỗ trợ xuống dốc, cảm biến góc, cảm biến ge, các bạn có thể tự chủ động kích hoạt ở đây. Về phần tay lái thì sẽ có cho các bạn chiếc ga tự động Cruise Control, có cho các bạn chiếc đèn tự động auto, khi các bạn vào tối nó sẽ tự động bật ra, và khi các bạn vào ra sáng tự động nó tắt. Thì các bạn vào trong một cái hầm, Khanh ví dụ giống như hầm Thủ Thiêm, thì các bạn sẽ không bao giờ bị cảnh sát giao thông họ phạt khi các bạn quên đèn. Thường thì chúng ta sẽ bị quên, nhất là ở ban ngày. Xe còn trang bị được cho các bạn thêm một cái cảm biến gạt mưa, nó sẽ tự động điều chỉnh. Đây là cảm biến gạt mưa, nó sẽ tự động điều chỉnh cái lượng mưa và tự động nó gạt khi mà có cảm nhận cái nước ở trên kính. Ngoài ra về hệ thống an toàn thì xe được trang bị là 6 túi khí khởi hành ngang dốc, có nghĩa là các bạn đậu ngang dốc cầu dở chân phanh lên, chiếc xe nó sẽ không bị tuột xuống. Nó sẽ giữ đó cho các bạn đủ thời gian để các bạn chuyển qua chân ga để các bạn đạp ga đi tiếp. Cân bằng điện tử, hệ thống phân phối lực phanh điện tử, hệ thống ABS, ổn định thân xe, vân vân. Rất là nhiều những tính năng an toàn. Bây giờ mời các bạn ra phía trước xe, Khanh sẽ giới thiệu tiếp cho các bạn về cái chi phí lăn bánh của chiếc xe này. Sau khi Khanh đã giới thiệu xong về những trang bị, nếu các bạn cảm thấy yêu thích thì các bạn sẽ xem tiếp coi chiếc xe của mình lăn bánh như thế nào ở cái phí biển số ở tỉnh. Còn mỗi nơi mỗi phí biển số khác nhau thì nhờ các bạn hãy liên hệ với bên Khanh qua số điện thoại 0788 555 444. Bên Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp từng trường hợp cụ thể. Và khi các bạn nhờ bên Khanh báo giá phí lăn bánh thì nhờ các bạn chia sẻ luôn là mình ra biển số ở đâu, tại vì mỗi nơi có một phí biển số khác nhau. Về giá xe, đây là chiếc xe giá 750 triệu. Để các bạn lăn bánh đủ phí và thuế cho biển số ở tỉnh thì các bạn sẽ cần là 40 triệu nữa, tức là 790 triệu là các bạn đã lăn bánh xe được rồi. Đây là giá chưa bao gồm chương trình ưu đãi, khuyến mãi và giảm giá. Ngoài
Đây ngoài phiên bản Kona 1.6 turbo ra thì các bạn còn có phiên bản là 2.0 đặc biệt. Giá xe nó là 699 triệu. Còn để các bạn lăn bánh đủ phí và thuế của chiếc Hyundai Kona 699 triệu thì các bạn chuẩn bị giúp dùm Khanh thêm là 38 triệu, là tổng tiền của chúng ta là 737 triệu là lăn bánh được. Còn đối với xe Hyundai Kona 2.0 giá 636 triệu, các bạn lăn bánh là 671 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về. Còn về chương trình mua vay qua ngân hàng, đối với xe turbo các bạn chuẩn bị trước dùm Khanh là 205 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về, bao gồm tất cả những phí thuế rồi, cho biển số ở tỉnh. Phần còn lại thì các bạn sẽ được hỗ trợ vay vốn qua ngân hàng. Mỗi tháng chúng ta sẽ trả giảm dần theo dư nợ còn lại với số tiền là 11 triệu. Khi mà con số 11 triệu các bạn trả giảm dần theo dư nợ còn lại thì thời gian của các bạn được vay là 8 năm. Các bạn có quyền tùy chọn từ 3 năm đến 10 năm tùy theo nhu cầu của mỗi bạn. Thì các phần tùy chọn số tiền trả nhiều hơn, vay ít lại thời gian, vay nhiều thời gian hơn, thì những câu hỏi đó nhờ các bạn chia sẻ với bên Khanh qua số điện thoại 0788 555 444. Bên Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp gửi đến cho quý vị và các bạn từng trường hợp cụ thể. Còn đối với phiên bản tiêu chuẩn thì các bạn tiêu chuẩn tức là giá 636 triệu, các bạn mua qua ngân hàng chuẩn bị trước dùm Khanh là 175 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về. Phần còn lại thì sẽ được trả theo dư nợ giảm dần là 9 triệu 400 ngàn. Còn đối với 2.0 đặc biệt thì các bạn chuẩn bị vay qua ngân hàng là 192 triệu. Phần còn lại thì sẽ trả giảm dần là 10 triệu 400 ngàn. Thì mọi chi tiết là bên Khanh đã đưa ra các mức tiêu chuẩn đó rồi. Còn mọi thứ tùy theo tình hình, tùy theo nhu cầu, tùy theo kinh tế của mỗi gia đình, hoàn cảnh mỗi gia đình, thì nhờ tất cả quý khách hàng liên hệ và chia sẻ với Khanh về cái nhu cầu của mình thì bên Khanh sẽ giải đáp đúng theo nhu cầu. Còn về thủ tục để mua chiếc xe này, các bạn chuẩn bị trước dùm Khanh là chứng minh nhân dân, hộ khẩu, kết hôn hoặc xác nhận độc thân. Đây là những giấy tờ bắt buộc phải có. Những anh chị có một nguồn thu tốt nhưng không có khả năng chứng minh thu nhập thì bên Khanh sẽ gửi cho các bạn về cái nguồn thu nhập, hỗ trợ cho các bạn để các bạn đem xe về. Những anh chị đã vay rồi muốn vay thêm nữa thì bên Khanh cũng có thể hỗ trợ cho mình để mua xe. Lưu ý giúp dùm Khanh vấn đề nợ nhóm thì tất cả những tổ chức tài chính hôm nay đều từ chối. Các bạn sẽ tìm một người khác đứng tên giúp dùm Khanh nha. Đó là những cái về cơ bản. Thì mỗi người có một cái nhu cầu khác nhau, thì mọi nhu cầu đó nhờ quý vị và các bạn chia sẻ rõ, bên Khanh sẽ giải đáp đúng theo nhu cầu. Về cái chương trình khuyến mãi mua xe, khi các bạn mua xe thì hồi nãy Khanh chia sẻ với các bạn rằng các bạn mua xe các bạn sẽ nhận được những trang bị Khanh ví dụ như lên kính khi các bạn bấm lót cửa lại. Các bạn có thể nhận được là hệ thống đề nổ từ xa. Các bạn có thể dán phim cách nhiệt. Các bạn có thể phủ gầm, vân vân. Đây là những cái gợi ý của bên Khanh. Nếu mà mình phù hợp với trang bị nào thì chúng ta sẽ chọn cái mức trang bị cho mình để đem chiếc xe về phục vụ cho chính bản thân mình. Mình mới cảm thấy những cái nhu cầu của mình như thế nào thì nó sẽ phục vụ cho chính bản thân của mình. Ngoài ra thì các bạn cảm thấy là chiếc xe có thích lẫy số vô lăng, các bạn có thể nâng lên lẫy số vô lăng cũng được luôn. Mọi nhu cầu đều có thể đáp ứng được cho quý vị và các bạn. Tất cả nhu cầu đó nhờ các bạn phản ánh qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4, bên Khanh sẽ giải đáp chi tiết từng nhu cầu. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Mong rằng video này sẽ hữu ích để các bạn đem chiếc xe về nhanh hơn trong thời điểm giảm thuế trước bạ 50% này. Và các bạn lưu ý giúp dùm Khanh là chiếc xe được tăng gia hạn bảo hành từ 3 năm lên 5 năm hoặc 100.000 cây số tất cả đại lý Hyundai trên toàn quốc. Coi như là một sự cảm ơn của Hyundai cho quý khách hàng mua xe Kona từ đây đến cuối năm. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu các bạn cảm thấy yêu thích nhờ các bạn nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để nhận những video mới nhất. Xin chào và xin hẹn gặp lại.